Tà Năng, Phan Dũng là hai xã liền kề thuộc hai tỉnh Tà Năng thuộc huyện Đức Trọng, tỉnh Lâm Đồng và Phan Dũng thuộc Tuy Phong, Bình Thuận, cách nhau 18 km theo đường chim bay, nhưng theo hành trình leo núi của Phượt TV đi trong 3 ngày 2 đêm. Nhiều nhóm chinh phục cung đường này từ Tà Năng đi xuống Phan Dũng. Lần đầu tiên có hành trình leo núi ngược từ Phan Dũng lên Tà Năng, từ thấp lên cao, hành trình sẽ khó khăn hơn. Chín giờ tối, chúng tôi đón chuyến xe cuối tuyến bến xe miền Đông đi thị trấn Liên Hương, Bình Thuận. Bến xe miền Đông về đêm khá vắng vẻ, các thành viên trong nhóm nhanh chóng di chuyển lên xe. Mọi người nghỉ ngơi trên xe giường nằm, chuẩn bị cho hành trình ngày mai. Xe di chuyển khá êm ái, lặng lẽ rời thành phố. 3 giờ sáng, chuyến xe đã đi đến thị trấn Liên Hương. Cả nhóm tìm nơi ngồi nghỉ, đợi trời sáng mua thêm thực phẩm và những đồ dùng cần thiết cho chuyến đi. 6 giờ sáng, chợ trung tâm thị trấn Liên Hương khá nhộn nhịp, khu chợ bán các mặt hàng nhu yếu phẩm và các đồ dùng cho dân địa phương. Chúng tôi tìm mua trái cây, sữa dinh dưỡng hay các món bánh bảo quản được nhiều ngày như bánh tét để làm thực phẩm mang theo. Ở khu chợ có món chè rất ngon với các thành phần như sương sa, nước dừa, thạch dứa, đậu nành, hạt é, nước đường làm cho ly chè béo ngậy, thơm ngon. 7 giờ 30, chúng tôi thuê xe với giá 400.000 đồng để di chuyển từ Liên Hương vào xã vùng cao Phan Dũng, quãng đường hơn 30 km. Con đường đi thảm nhựa được khoảng 3 mét, xung quanh đường cư dân thưa thớt, thời tiết ở Bình Thuận nắng nóng. Xe chúng tôi bắt đầu tiến đến đèo cao giữa Liên Hương và Phan Dũng. Cảnh sắc của Liên Hương nhìn từ trên đỉnh đèo khá đẹp, làm mọi người liên tưởng đến những con đèo ở vùng Tây Bắc. Mất 1 giờ đi xe, 8 giờ 30, xe đến trung tâm xã Phan Dũng. Chúng tôi chia nhau những thực phẩm đã mua cho từng thành viên, mọi người sắp xếp lại hành trang của mình để chuẩn bị lên đường. Từ trung tâm xã Phan Dũng, chúng tôi xin theo xe của người dân đi làm rẫy để vào lõi rừng Phan Dũng. Quãng đường này hơn 9 km. Con đường vào rừng được mở rộng đủ cho xe máy cày, công nông của người dân chở phân bón hay những sản phẩm thu hoạch được đưa về. Những con suối nổi cắt ngang con đường tạo ra những hầm sâu. Xe máy được người dân dùng đi làm rẫy được cải tiến khá nhiều. Máy xe được làm lại để mạnh hơn, có thể chở nặng và đi ở địa hình hiểm trở. Rừng Phan Dũng rất đẹp, cây cối khá rậm rạp. Buổi sáng trời nắng nóng nhưng không khí thì khá trong lành, làm cho mọi người đều cảm thấy thoải mái. Nhờ đi theo xe máy của người dân vào rừng nên chúng tôi rút ngắn được thời gian của hành trình. Các thành viên trong nhóm có thể giữ sức cho hành trình của mình ở phía trước. Gần 10 giờ, chúng tôi đến lõi rừng Phan Dũng. Khi đi hết đến con đường, chúng tôi xuống xe chào tạm biệt hai thanh niên đã chở cả nhóm. Mọi người chỉnh đốn lại ba lô và bắt đầu hành trình. Chúng tôi đi theo con đường mòn trong rừng, con đường tương đối bằng phẳng, mặt đường hơi lõm nhõm đá sỏi cỡ nhỏ. Ở đoạn đường đầu tiên ở rừng Phan Dũng, hành trình khá nhẹ nhàng, không gây một khó khăn nào cho cả nhóm. Những bông hoa dại bên đường tô sắc cho một góc rừng, tiếng ve, tiếng chim kêu ở đâu đó làm cho khu rừng thêm sinh động. Con đường đầy nắng, không khí trong lành và màu xanh của rừng làm ai cũng thoải mái. Trên đường đi, chúng tôi gặp những người đi làm nương rẫy, rẫy của họ nằm sâu trong rừng. Vượt qua con suối đầu tiên của chặng đường này, chúng tôi bắt gặp nghệ rừng. Nghệ rừng mọc thấp, lá vương trên đầu gối một tí, trải rộng khắp hai bên con đường. Cơn mưa rừng vào những ngày trước làm cho những con đường xuyên rừng bị lầy lội, một vài con suối nhỏ lấp sắp nước. Nhiều xác côn trùng còn dính lại trên những thân cây cổ thụ. Mọi người thích thú quay phim, chụp ảnh, hành trình xuyên rừng Phan Dũng càng thêm thú vị.
như một chuyến khám phá thiên nhiên. Càng đi sâu, nghệ rừng nở hoa dài khắp, hoa nghệ rừng màu tím nở thành đài hoa dài, những đào hoa tím xen lẫn với lá xanh, nhuộm màu phủ kín khu rừng. Những bụi tre ngả ngang lối đi, những thân cây cổ thụ làm nơi sinh sôi của những cây chuối, cảnh rừng Phan Dũng nhìn hoang sơ vô cùng. Con đường mòn chen lối với nghệ rừng dường như vô tận. Khi mọi người bắt đầu thấm mệt thì tiếng ve kêu vang vang trong rừng bắt đầu gây khó chịu. Chúng tôi dừng lại nghỉ ngơi bên suối, con suối lớn rộng khoảng 20 mét, nước suối cao chỉ đến đầu gối nhưng nước chảy khá mạnh. Phong cảnh nơi đây đẹp vô cùng, bao nhiêu mệt mỏi, lo toan của đời thường chúng tôi đã bỏ lại đâu đó khi đi vào trong rừng. Giờ đây, mọi người thỏa sức đắm chìm với thiên nhiên. Bên bờ suối, đàn bướm đậu trên mặt đất hút khoáng chất, dưới suối những đàn cá tung tăng bơi lội. Mọi người để ba lô trên bờ, lội xuống suối rửa mặt, dòng suối mát rượi làm tinh thần của ai cũng phấn chấn. Cả nhóm ăn trưa tại bờ suối bằng bánh mì mua từ chợ Liên Hương. Có lẽ không nhà hàng nào mà có phong cảnh mát mẻ như chúng tôi đang ăn trưa ở đây. Từ đoạn suối này đi bộ khoảng 5 phút thì chúng tôi đến nơi sinh sống của gia đình ông Lê ở Tà Hoàng. Từ con đường mòn dễ dàng thấy những khoảnh đất, những giàn cây trái được trồng trọt, chăm sóc giữa rừng. Chúng tôi vào thăm nhà ông Lê. Khu nhà của ông gồm 7 ngôi nhà sàn bằng gỗ, vách lá, mái lợp lá hay tôn. Dưới tán cây ăn trái, giữa sân đặt một bàn ghế để uống nước khá đơn giản. Sau nhà là ruộng lúa của gia đình ông Lê. Bà Lê bắt ấm nước bên chiếc bếp được dựng từ 3 hòn đá lớn ở một góc sân. Ông Lê vừa đi thả lưới cá ở con suối gần nhà về. Ông Lê chia sẻ, ông sinh ra và lớn lên ở đây. Ông có 7 người con, hiện cũng cùng ông sinh sống trong khu nhà này. Vợ chồng ông khai hoang lấy đất trồng lúa và ngô. Ngoài trồng trọt, gia đình ông còn chăn nuôi lợn và gà. Chúng tôi mua của ông Lê một con gà, nhai làm sẵn rồi tẩm ướp. Bữa tối hôm nay, chúng tôi sẽ có món gà nướng này. Nhà ông Lê cũng là nơi nghỉ chân của nhiều người khách đi rừng. Họ đến đây mượn chỗ nghỉ ngơi, cúng rừng và bắt đầu công việc của mình. Chào tạm biệt gia đình ông Lê, chúng tôi tiếp tục cuộc hành trình của mình khi gần 12 giờ trưa. Đi qua hết mảnh đất của ông Lê, chúng tôi vượt suối Bí, con suối rộng gần 50 mét, nước chảy mạnh. Giữa rừng Phan Dũng có nhiều đàn bò được người dân thả rông cho chúng tự ăn cỏ. Xung quanh con đường mòn ở lõi rừng Phan Dũng không rậm rạp. Giữa trưa, bóng nắng bắt đầu xuyên thẳng xuống con đường. Cảm giác oi bức bắt đầu khi giữa rừng không có gió. Cả nhóm vẫn giữ tốc độ di chuyển. Chúng tôi dừng lại ở suối Cập, con suối đầy đá. Mọi người vắt khăn ướt lau người, cảm giác mát rượi, ai cũng thích thú. Cả nhóm giữ khăn ướt trên cổ để lau mặt khi đổ mồ hôi khi nóng nực. Dù dùng thuốc bôi chống côn trùng nhưng khi tiến sâu vào rừng Phan Dũng, chúng tôi vẫn bị muỗi bám theo. Cả nhóm cố gắng bước đi không ngừng nghỉ, bởi mỗi khi dừng lại vài giây là bị muỗi cắn khắp người rất ngứa. Không có muỗi, những con kiến đen lớn cũng làm chúng tôi sợ hãi. Dù cố gắng né tránh, bước qua nhiều đàn kiến nối đuôi nhau cắt ngang qua con đường mòn, nhưng chúng vẫn bò lên được cơ thể của người để cắn. Kiến đen ở rừng Phan Dũng cắn rất đau. Tuy vài phút sau đó sẽ nguôi ngoai, nhưng chắc chắn ai đã từng bị kiến cắn ở đây chắc chắn không thể nào quên được. Theo kế hoạch, đêm đầu tiên ở rừng Phan Dũng chúng tôi sẽ cắm trại bên thác Gia Xuy. Theo GPS của chúng tôi, thác Gia Xuy nằm ngoài con đường chính từ Phan Dũng đi Tà Năng. Chúng tôi đã đi lên, đi xuống vài lần mới tìm thấy nơi cắm trại gần thác Gia Xuy nhất. Vị trí chúng tôi cắm trại cách thác Gia Xuy hơn 500 mét. Muốn đến thác Gia Xuy phải đi ngược đường suối mất hơn 15 phút hoặc leo vách núi.
Vì trời sắp ngã tối, mọi người nhanh chóng nhóm lửa để cắm trại. Cả nhóm chuyển việc tham quan thác Gia Suy vào sáng ngày hôm sau. Ở đất chúng tôi chọn cắm trại tương đối bằng phẳng nằm cạnh bên bờ suối. Có lẽ nơi đây những người thợ rừng đã từng làm láng để xẻ gỗ nên có khá nhiều dăm gỗ và những miếng gỗ tạm được bỏ lại. Dù chọn được khoảnh đất bằng nhưng chúng tôi phải đối mặt với kiến. Những dăm gỗ tươi thu hút khá nhiều đàn kiến làm tổ. Cả nhóm phải đốt lửa để xua đuổi kiến và muỗi. Khi bếp lửa đã cháy, khói đã đuổi hết đội quân muỗi rừng và kiến đi nơi khác. Chuẩn bị xong công việc cắm trại buổi tối, mọi người thong thả ra suối tắm. Đến lúc này, ai cũng có thể thư giãn, thoải mái, quên đi nỗi lo muỗi rừng và kiến đen. Trời tắt nắng, nước suối mát lạnh, đoạn suối bên cạnh nơi cắm trại sâu đến bụng. Tắm suối có thể bơi lội trong làn nước. Chúng tôi bắt đầu chuẩn bị cho bữa tối. Con gà mua từ nhà ông Lê đã được làm sẵn ướp với lá chanh, rau quế và các gia vị. Chúng tôi chặt một thanh tre, kẹp con gà và nướng trên bếp than hồng. Đêm ở rừng không khí mát mẻ, mùi gà nướng thơm lừng. Khi gà đã được nướng chín, chúng tôi bày ra ăn tối bên bờ suối. Gà được đập ướp rất thấm tháp. Cách nướng đơn giản, ăn uống ở một nơi gần gũi với thiên nhiên làm cho bữa ăn thêm ngon miệng. 9 giờ tối, chúng tôi dừng trại chuẩn bị đi ngủ. Đến Phan Dũng, bầu trời đầy sao. Cả nhóm nằm trong trại nhìn ngắm trời sao, cùng ôn lại một ngày xuyên rừng Phan Dũng rồi đi vào giấc ngủ. Đêm cắm trại, ngủ trong rừng Phan Dũng không quá lạnh, giấc ngủ của cả nhóm khá ngon. Ngày thứ hai của hành trình, chúng tôi thức dậy với tinh thần khỏe khoắn và sảng khoái. Việc cắm trại bên bờ suối giúp chúng tôi dễ dàng lấy nước cho mọi hoạt động. Buổi sáng mọi người đánh răng, rửa mặt bên dòng suối mát. Thành viên trong nhóm chuẩn bị bếp ga, đun sôi nước để pha cà phê và nấu mì. Sau khi ăn sáng xong, mọi người thu dọn trại, đốt hết rác. Chúng tôi đi ngược theo dòng suối, lên tham quan thác Gia Ly. Buổi sáng ai cũng hào hứng leo núi, khởi đầu cho một ngày di chuyển liên tục. Đường lên thác Gia Ly chủ yếu là những tảng đá lớn liên tiếp nhau. Có lẽ đây là lòng suối lớn. Mùa mưa, nước sẽ dâng lên, ngập hết con đường này. Để đi hơn 100 mét, chúng tôi leo lên vách đá cao khoảng 5 mét. Đoạn đường tiếp theo không có lối mòn nên phải đi thẳng qua những lùm cây, đường trơn trượt. Khung cảnh đầu tiên mà chúng tôi nhìn thấy là cây cầu độc mộc nằm vắt ngang bờ suối. Thân cây cỡ 2 người ôm này còn khá chắc chắn, dù lớp vỏ hơi rệu rã, nhìn hoang sơ vô cùng. Cả nhóm ai cũng thích thú với khung cảnh này. Không quá khó để di chuyển ra giữa cây cầu độc mộc nên ai cũng tranh thủ đi qua để chụp ảnh. Đoạn suối này không rộng lắm, nhưng nước rất sâu, nơi này khá lý tưởng cho việc bơi lội.
Chúng tôi tiếp tục di chuyển lên đầu nguồn con suối nơi có thác Gia Ly. Thác Gia Ly cao hơn 30 mét, nước chảy tung bọt trắng xóa. Đứng từ phía xa đã cảm nhận hơi mát của hơi nước. Xung quanh thác cây cỏ phát triển xanh tươi. Khu thác như một lòng chảo sâu, xung quanh là vách đá và rừng rậm vây kín. Chính vì điều này, dù có mang theo thiết bị GPS biết được con suối nằm ở đâu, nhưng không có hướng dẫn đường đi đến, làm chúng tôi phải di chuyển lên xuống nhiều lần mới tìm thấy được đường đến thác. Dưới chân thác có một hồ nước khá sâu, hơn 2 mét, có khá nhiều cá bơi lội. Nhìn dòng nước chảy tung bọt trắng xóa, hơi nước mát rượi, ai cũng cảm thấy thích thú. Cả nhóm mỗi người tận hưởng vẻ đẹp của thác Gia Ly theo cách riêng. Có người nhìn ngắm, có người chụp ảnh, có người quay phim. Xung quanh suối và thác toàn những tảng đá lồi lõm nhưng không có khoảng đất nào bằng phẳng thích hợp cho việc cắm trại. Nếu hạ trại ở đây sẽ phải sắp xếp đá hay lót lại nền trại mới có thể nằm thoải mái được. Bảy giờ 30, cả nhóm trở lại điểm cắm trại. Ai cũng tiếc nuối vì thời gian quá ít, không thể tận hưởng cảnh đẹp nơi đây lâu hơn. Chúng tôi dập lửa và lấy nước để tiếp tục cuộc hành trình. Ngày thứ hai của hành trình, sau khi tham quan thác Gia Ly, 10 giờ chúng tôi tiếp tục khám phá cung đường Phan Dũng Tài Năng. Đường xuống điểm cắm trại ở gần thác Gia Ly là một nhánh rẽ ngoài con đường chính. Đường rất dốc khiến tốc độ đi của cả nhóm chậm lại. Khu rừng này chủ yếu là những bụi tre lớn. Những quả cây rừng chín rơi đầy mặt đất khiến ruồi muỗi tập trung rất nhiều. Ngậy rừng mọc chen chúc, lớn cả đường mòn. Có đoạn ngậy rừng cao bằng thân người là môi trường lý tưởng của muỗi rừng và kiến bám theo những vị khách đến từ phương xa. Đường rất dốc khiến việc leo núi khá mất sức. Đi được vài chục mét, mọi người lại phải đứng nghỉ một chút rồi đi tiếp. Ai cũng muốn vượt qua đoạn rừng này một cách nhanh nhất. Ở giữa rừng ngắn xuyên qua tán cây, trời đứng gió nên rất oi bức, leo núi mệt khiến hơi thở dốc, cảm giác khá ngột ngạt. Nhờ những chiếc khăn ướt mang theo nên chúng tôi cảm thấy dễ chịu hơn một chút. Trên đường đi xuyên rừng Phan Dũng có khá nhiều cây bị cưa đổ nằm chắn ngang đường. Nhiều cây có lẽ tuổi đời nó đến hàng trăm năm. Chúng tôi ngồi nghỉ ngơi bên những gốc cổ thụ này nhưng trong lòng ai cũng cảm thấy tiếc nuối. Nhiều đoạn đường mọi người phải bò, trườn, khó khăn để vượt qua những cây ngã chắn ngang lối mòn.
11 giờ 10, chúng tôi lại gặp con suối lớn trên đường. Đoạn đường từ Phan Dũng đến Tài Năng, số suối sẽ càng ít dần. Con đường phía trước không ai biết còn gặp suối nữa hay không, nên mọi người luôn luôn lấy nước đầy cho các bình chứa mang theo. Suối là điểm mà chúng tôi dành nhiều thời gian để nghỉ ngơi, rửa mặt tay chân cho thoải mái để tiếp tục cuộc hành trình. Ở rừng Phan Dũng có rất nhiều con đường mòn, nhiều nhánh rẽ. Chúng tôi dùng GPS đi theo track log của những người đi trước. Những đoạn đường từ sau khi rời suối ở Thác Gia Ly đến đoạn đường sang Tài Năng chưa ai vẽ trên GPS, chúng tôi phải tự dò đường. Cả nhóm quyết định đi theo con đường ven suối. Mọi người cố gắng đi nhanh và gần nhau, dù có chút hoang mang vì không có chỉ dẫn. Nhưng có lẽ chất mạo hiểm làm mọi người phấn khích đã lấn át tất cả. Ai cũng muốn vượt qua suối không bị ướt dày, nhưng không phải con suối nào cũng dễ dàng bước qua. Mười 12 giờ, chúng tôi gặp đoạn suối có độ cao 440m so với mực nước biển. Từ đây chúng tôi sẽ bắt đầu đi theo con đường mòn leo lên ngọn núi cao. Có lẽ đây là đoạn suối cuối cùng mà chúng tôi gặp. Mặt sườn núi này khá kín gió, leo lên khá mệt và nóng bức. Con đường dít chắc kéo dài từ chân núi, nhiều đoạn con đường mòn bị cỏ che kín. Leo núi cao liên tục, hơi thở của ai cũng nặng nề. Cả nhóm đùa nhau về phương pháp thiền phượt, cứ thoải mái bước đi, ca hát sẽ quên đi mỏi mệt. Lâu lâu chúng tôi lại gặp những đóa hoa dại đỏ rực trên nền cỏ xanh. Mọi người lại lấy máy chụp ảnh hay dừng lại nhìn ngắm như một liệu pháp để nghỉ ngơi. Chúng tôi chưa đi đến đỉnh núi, GPS vẫn chưa đến được điểm track log được vẽ đường, dù để đến gần hơn với điểm được vẽ. Đoạn tiếp theo chúng tôi vẫn phải dò đường. Cả nhóm tiếp tục lên đỉnh. Xung quanh sườn núi tre mọc mênh mông. Sau một đoạn đường đi nóng nực không có gió, đoạn này gió thổi nhẹ, cảm giác mát mẻ và sảng khoái vô cùng. Khi đến giữa lưng núi, con đường mòn bắt đầu rẽ ngang không lên cao nữa. GPS báo ở độ cao 660m cách mực nước biển. Qua bên này có đường là ngon rồi. Giờ là chắc đoạn này có thể xuống này, rồi lên, rồi xuống, rồi lên.
đường đi bằng phẳng trải dài, xung quanh là những bụi tre cao che kín cả bầu trời, xen kẽ là những cây cổ thụ to đến 2-3 người ôm cao vút. Có những cây nhánh lớn hơn thân người, dài hơn 20 mét vươn lên cao. Con đường vòng quanh núi có nhiều đoạn khá khó đi, đường nhiều đất đá trơn trượt, một bên là vách núi, một bên là dốc sâu. Bên đường có nhiều hàng tre, trúc bị chết khô, là chúng tôi nhớ đến những con đường từ độ cao 2.800m trên đỉnh Phan Xipang. Cây tre, cây trúc sau khi già đi sẽ chết khô cho những măng non nhú lên. Chúng tôi tiếp tục lên dốc. Bên đường có thân cây to chục người ôm không xuể, tiếng chim hót ríu rít đâu đó trên những tán cây. Trên đường mòn xuất hiện nhiều dấu bánh xe. Đến lúc này ai cũng thở phào nhẹ nhõm vì cả nhóm biết rằng đã đi đúng đường. Đây là dấu bánh xe của những người thợ rừng. Họ thường di chuyển giữa Tà Năng và Phan Dũng. Dấu bánh xe được quấn xích hàng sâu trên đường. Thành viên dẫn đầu của nhóm cho biết đã gặp thợ rừng. Họ chỉ dẫn cứ đi theo bánh xe sẽ đến Tà Năng. Vì dốc nhiều quá. Ngay từ lúc chúng ta ăn sáng xong là chúng ta cứ đi dốc liên tiếp. Chúng tôi ngừng lại ăn trưa lúc 1 giờ chiều. Lúc này cả nhóm đều đã thấm mệt nên mọi người uống sữa dinh dưỡng cho tiết kiệm thời gian. Sữa dễ hấp thụ dinh dưỡng nhất. Khi biết chính xác con đường mình đi đã là ngắn nhất, ai cũng thoải mái bước đi, không còn không khí nặng nề. Càng gần về hướng Tà Năng, không khí có phần mát mẻ hơn, tốc độ cả nhóm cũng cải thiện đáng kể. Con đường dốc xuống nên không còn phải gắng sức như lúc leo lên. Đường mòn bị xé nát bởi những bánh xe, tạo những hố sâu. Chúng tôi phải cẩn thận hơn trong việc di chuyển. Cuối con đường dốc, chúng tôi gặp con suối khá rộng, dòng nước Tiên Hoa. Lúc này là 2 giờ 50 phút chiều, cả nhóm nghỉ ngơi, lấy nước rồi đi tiếp. Ngay khi lên khỏi con suối, con đường đi của chúng tôi là dốc cao kéo dài, do bánh xe cắt mặt đường tạo rãnh sâu đến nửa mét. Con dốc cao liên tục, bước đi mất sức vô cùng, nhiều khúc cua nối liền nhau zigzag. Cắm mặt leo hết con dốc của khúc cua này, lại thấy con dốc nối tiếp cao hơn, cứ thế chúng tôi leo liên tục. Khi bước đi quá mệt, ai cũng quên đi nỗi ám ảnh trước đó là mũi rừng hay kiến. Bốn giờ chiều, cả nhóm lên đến đỉnh con dốc. Chúng tôi đã đi ra khỏi khu rừng rậm Phan Dũng. Cái đoạn dưới kia thì tù, không khí nó cứ ngợp ngợp, và khi chúng ta cứ leo dốc và chúng ta mệt thì chúng ta không nghĩ được dừng chân lại là mũi tứ phía tấn công chúng ta, mấy con mũi chết tiệt. Ra tới đây mới đúng là đoạn đường tôi muốn đi. Tôi muốn đi là tôi muốn thông dong đi trên những cái triền đồi xung quanh là một màu xanh ngút ngàn, chứ tôi không muốn là chinh phục những cái dốc vừa rồi. Một cái dốc kinh dị, có thể nói là kinh dị nhất trong những lần tôi đi. Ra khỏi rừng rậm, không khí trong lành và vô cùng dễ chịu, không còn muỗi rừng và kiến theo đuổi.
Con đường vẫn còn dốc cao nhưng mọi người cảm nhận được sức khỏe và tinh thần gần như hồi phục. Cả nhóm thông dong bước đi. Cảnh sắc giữa đường rộng và đoạn đường rừng thông này khác nhau hoàn toàn. Cả nhóm háo hức lấy hình ảnh, điện thoại ra để quay phim, chụp hình. Con đường giờ đây hai bên là đồi thông và những trảng cỏ xanh rơm, gió thổi nhẹ nhẹ, mát rượi. Từ đoạn phải đi dò đường do track lót cũ chưa được vẽ, chúng tôi đã đến được với đoạn đường đã có chỉ dẫn. Cuối giờ chiều, cả nhóm hội ý, tinh thần và thể lực của mọi người đều đã hồi phục, nên sẽ tiếp tục tìm điểm cao hơn để hạ trại. Nơi đó nằm trên đỉnh cao, có thể bao quát được các hướng đi khi trời quang. Mọi người đều muốn được một lần ngắm mặt trời mọc trên cao nguyên này. Đó, giờ đi đường rõ tận bằng rồi. Sao anh thấy nó vẫn chưa nhập vậy ta? Hiện tại chúng tôi đang ở nhiệt độ cao 910 m. 1.500 năm ở đây. Đồi thông trải dài mênh mông, lá thông rụng phủ kín mặt đường, chân bước khá êm ái, khung cảnh đẹp nên thơ. Ở đây có 3 gà nè. Sóng điện thoại gần như mất hoàn toàn khi chúng tôi bước vào khu rừng rậm Phan Dũng. Thì đến đoạn đường này, điện thoại đã bắt đầu có tín hiệu trở lại. Mọi người tranh thủ liên lạc với người thân vì biết đâu lên cao sẽ tiếp tục mất sóng. Chúng tôi tiếp tục bước đi trên con đường dốc để tìm đỉnh núi cao hơn và thoáng đãng để làm điểm hạ trại. Tốc độ di chuyển của mọi người khá nhanh, dường như không ai thấy mệt. Khi trời không còn sáng, cả nhóm tiếp tục bật đèn pin, soi đường để đi đến điểm hạ trại. Theo cảm tính của chúng tôi sẽ rất lý tưởng. Và sau khi leo hết con dốc trong bóng tối, 6 giờ 40 phút chúng tôi cũng tìm thấy điểm hạ trại có độ cao 1090m so với mực nước biển. Việc nhóm lửa trên đồi thông khá dễ dàng, chỉ cần vơ lá thông khô là có thể mồi lửa. Cành cây thông khô ở khắp nơi trên mặt đất sẽ là củi cháy rất được.
Nước chúng tôi mang theo không nhiều, từ đây đến Tà Năng không còn gặp suối nên việc nấu ăn ở đây bị hạn chế. Trời đêm chuyển gió, trời có mây và có vẻ muốn làm mưa. Cả nhóm nhanh chóng dựng trại. Trời mát lạnh, chúng tôi cùng sinh hoạt ngoài trời, cùng thắp đèn lồng, ăn tối bằng bánh tét mang theo. Đêm trên đỉnh núi trời lạnh, ai cũng có giấc ngủ sâu. Sáng sớm trên đỉnh núi, nơi chúng tôi cắm trại, không khí mát lạnh. Dự tính ngắm bình minh ở nơi này không được trọn vẹn. Trời nhiều mây, không thể nhìn thấy mặt trời lên. Theo GPS, điểm cắm trại này vẫn thuộc địa giới của Phan Dũng. Cả nhóm dự đoán quãng đường từ đây về Tà Năng không còn khó khăn gì, nên cả nhóm không vội vàng cho việc dọn trại và tiếp tục lên đường. Chúng tôi ăn sáng bằng món bánh tét được mua mang theo từ chợ Liên Hương. Bánh tét bảo quản được khá lâu nên để qua nhiều ngày cũng không bị ảnh hưởng gì. Chín giờ 30, cả nhóm tiếp tục lên đường. Đoạn đường đầu tiên chúng tôi đi qua đồi cây, nhiều cây gỗ mọc xen kẽ với những hàng thông. Con đường uốn lượn với độ dốc vừa phải, nhiều đoạn dốc, dấu bánh xe in hằn trên mặt đường tạo những rãnh sâu. So với những con đường chúng tôi đã đi qua ngày hôm trước thì đoạn đường này không khó khăn gì. Qua khỏi những hàng cây mọc kín hai bên đường, chúng tôi bắt đầu đi đến những đồi cỏ. Con đường mòn vắt ngang qua ngọn đồi. Trên triền đồi, những cây gỗ thưa thớt, nắng bị mây che bớt, nhưng đoạn đường đi này không có một chút gió nên bắt đầu tạo cảm giác oi bức. Đi được một đoạn, mọi người lại tìm những tán thông dày để nghỉ mệt, sau đó lại tiếp tục hành trình. Đứng trên đỉnh đồi, nhìn phong cảnh xung quanh rất đẹp. Những con dốc cao cũng bắt đầu xuất hiện, con đường kéo dài từ ngọn đồi này sang ngọn đồi khác, tạo ra những đoạn dốc hình chữ V. Từ trên cao xuống dốc thì lại bắt đầu leo lên dốc cao ở ngọn đồi bên kia. Con đường bị dấu bánh xe xé nát nguyên cả đoạn đường dài, cả nhóm chọn đi trên những lùm cỏ để di chuyển dễ dàng hơn. Trên đường chúng tôi về Tà Năng thấy khá nhiều xe của thợ rừng bị bỏ lại trên đường. Có thể những chiếc xe này đã bị hỏng. Mọi người được nhìn kỹ những bộ phận được độ chế lại từ những chiếc xe máy bình thường thành chiếc xe để chuyên đi địa hình đồi núi này. Chiếc xe được gia cố lại sườn, xóc trước và sau để xe có thể chở nặng, bánh xe được quấn xích để bám đường. Chúng tôi tiếp tục di chuyển trên con đường đất đỏ, đồi dốc khá nhiều, con dốc cao và dài đi trong trời nóng khiến mọi người mất sức nhanh, cứ đi một đoạn đường rồi dừng lại nghỉ. Con đường mòn dốc cao hơn 35 độ, dẫn lên một lùm cây rậm, cỏ mọc tùm, ve kêu vang vang đến khó chịu. Con đường bị xe đi rừng phá nát, tạo những rãnh nhỏ và sâu ở giữa đường kéo dài theo con đường, không thể bước chân đi xuống rãnh này.
ai cũng cố gắng bước đi cẩn thận hai bên miệng rãnh hay ven đường. Cả nhóm leo đến giữa dốc thì nghỉ dưới tán cây nhỏ, đến lúc này mới nhận ra càng lên cao, khung cảnh của đồi núi càng đẹp. Cỏ tranh mọc chen chúc ra con đường mòn. Chúng tôi leo lên đỉnh dốc, trời có gió và rất mát mẻ. Theo GPS, đoạn đường về làng ở Tà Năng không còn xa nữa nên cả nhóm dừng lại nghỉ ngơi trên đỉnh đồi này lâu hơn. Trên đỉnh đồi còn sót lại khá nhiều rác của một nhóm đông người nào đó vừa cắm trại ở đây rời đi. Ở phía xa, bầu trời đang kéo mây đen và làm mưa. Sợ trời mưa trên đường đi sẽ rất khó khăn để di chuyển trên con đường đỏ trơn trượt. Cả nhóm nhanh chóng tiếp tục cuộc hành trình. Cả ngọn đồi được phủ kín bởi màu xanh cỏ ươm. Những con đường vắt ngang từ đỉnh đồi này sang sườn đồi kia rất đẹp. Con đường bị cây xới in hằn dấu bánh xe, nhìn con đường khá sắc nét.
Cả nhóm giữ tốc độ tiến lên, chúng tôi cũng không quên chụp ảnh, lưu giữ lại những con đường, phong cảnh đẹp ở cung đường Phan Dũng, Tà Năng. Lúc 12 giờ 30, chúng tôi gặp suối Cọp nằm ở độ cao 1030 m so với mực nước biển. Đây là một dòng suối nhỏ, mọi người tranh thủ giặt khăn để lau mát, nước suối hơi có mùi rong. Thì nếu mà mọi người đi từ Tà Năng xuống thì khi mà đến đây thì mọi người phải hứng cho đầy, mỗi người ít nhất cũng phải 3 lít nước. Bởi vì từ đây cho đến khi mà gần về tới rừng Phan Dũng thì chúng ta mới gặp suối. Và con suối đây hôm nay nó đã nhiều nước rồi, chứ đi vào khoảng chừng 2 tháng trước nó chỉ là một cái lạch nước. Rồi suối Cọp, chúng tôi gặp ngay con dốc đá cao khoảng 45 độ, cả nhóm bước đi từng bước chắc chắn leo lên. Qua hết con dốc này, chúng tôi quyết định không đi theo lối mòn mà leo lên triền cỏ lên đỉnh đồi. Dù dốc khá cao nhưng bước đi dễ dàng hơn so với con đường nhỏ bị xe máy cày xới. Khung cảnh về con đường mòn cắt ngang qua đồi cỏ xanh dài vô tận, nhìn như con đường lên trời. Lên đến đỉnh đồi, cả nhóm cùng nhau chụp ảnh. Lúc này cũng đã giữa trưa, mọi người chọn một ngọn đồi cao hơn, ngồi nghỉ trưa và ngắm khung cảnh trời mây. Cả nhóm lại tiếp tục lên đường đến Tà Năng. Sau đồi cỏ, chúng tôi bắt đầu đi vào khu rừng rậm rạp hơn, cũng giống như những con đường mà chúng tôi đã qua, con đường ghi dấu của những chiếc xe máy xuyên rừng. Ở giữa rừng thông đầy gió, chúng tôi bắt đầu xuống những con dốc khá sâu. Tuy có phần nhẹ nhàng hơn việc leo dốc cao, nhưng khi xuống dốc, chân phải bước từng bước chắc chắn. Con đường rất dễ trượt vì những lá thông khô phủ kín mặt đường. Hành trình giờ đây bắt đầu dễ dàng vì chủ yếu là đi xuống dốc thấp. Đi ra khỏi rừng thông, chúng tôi đến với những trảng cỏ lau rộng mênh mông. Con đường mòn sẽ đôi đồng cỏ, gió thổi mát rượi.
Dù không mệt như hành trình leo dốc ở Phan Dũng, nhưng chúng tôi cũng dành nhiều thời gian dừng lại nghỉ ngơi và tận hưởng cảnh sắc nơi đây. Trời kéo mây, cả nhóm mong sẽ không gặp những cơn mưa cho đến khi rời khỏi Tà Năng, vì mưa sẽ làm những con đường khó đi hơn. Chẳng có khó khăn gì khi di chuyển trên con đường khô ráo, bằng phẳng xung quanh là đồng cỏ may, nhưng cỏ bám vào giày, tất và quần rất khó để giặt sạch. Bên kia sâu hơn bên đây. Soi vô. Hả? Chắc tới đùi á. Tắm đi đường này đi. Trên đường về chúng tôi gặp vài con suối, không có cầu, mọi người phải lội qua, đường sinh lầy, khá bẩn. Mặt trời bị mây đen che kín, bầu trời âm u, cả nhóm di chuyển nhanh hơn để tránh cơn mưa rừng. Nhưng vừa đi được một đoạn ngắn thì cơn mưa lớn ập xuống, mọi người nhanh chóng mặc áo mưa để tiếp tục hành trình về Tà Năng. Ở nhiều đoạn, con đường phủ đầy nước, đường đảnh sâu và dài do dấu của bánh xe in trên mặt đường cũng chìm trong nước. Con đường lúc khô ráo bỗng biến thành rãnh thoát nước lúc trời mưa, vô tình tạo nên những chiếc bẫy trên đường đi. Chúng tôi phải đi ven theo lối mòn để không trật té. Cây cầu được xếp từ nhiều thân cây bị ứ nước, bước đi rất trơn, ai cũng phải cẩn thận khi qua đây. Đi qua hết trảng cỏ, con đường dẫn chúng tôi đến cánh đồng trồng lúa và ngô của người dân. Cả nhóm vui mừng vì gần đến ngôi làng. Con đường ngày càng lầy lội, đất sỏi ướt rất trơn trượt càng khó đi.
con đường sỏi nhão nhoẹt, in hằn những dấu giày của chúng tôi đi qua. Đi trong con đường cả tiếng đồng hồ, mọi người đều mệt mỏi và thấm lạnh. Đến lúc này, chúng tôi tìm cách gọi điện thoại, thuê xe máy cày để đưa cả nhóm ra đường lớn. Nhưng điện thoại mất sóng lúc nào không biết. Đất sỏi bám đầy đã dày, dính khá chặt, bước đi khó vô cùng. Mưa làm con đường trơn trượt, mặt đường đầy nước, làm tốc độ di chuyển của cả nhóm chậm lại. Hạt mưa rơi trúng vào da khá đau, trời mưa kèm theo sấm sét khiến ai cũng lo lắng. Sáu giờ chiều, chúng tôi gặp ngôi nhà của người dân bên đường. Mọi người quyết định ghé vào. Căn nhà của người dân tộc Churu thuộc thôn Maki, xã Đa Quyên, huyện Đức Trọng. Ngôi nhà gỗ 2 gian, trước sân có một bụi hoa giấy lớn. Máy cày của họ đã hỏng, cũng không có xe máy để đưa cả nhóm di chuyển ra khỏi rừng Tà Năng. Họ vui vẻ mời chúng tôi ở lại ăn cơm, ngủ đêm. Các thành viên trong nhóm phải trở lại công việc thường ngày của mình vào ngày hôm sau. Cả nhóm phải kết thúc hành trình 3 ngày 2 đêm, không thể ở thêm ở đây, nên chúng tôi xin ăn cơm tối rồi tiếp tục hành trình. Chủ nhà nấu cho chúng tôi một nồi cơm và một nồi canh bắp cải. Chúng tôi nấu canh kèm mì tôm mang theo. Các thành viên trong nhóm mang hết thức ăn mang theo ra ăn. Lạnh và đói, cả nhóm ăn rất ngon miệng. Ăn cơm với nước mắm ớt hay cơm chan canh mì gói, vậy mà ai cũng thấy ấm và no bụng. Vì đường đi còn xa, ăn tối xong chúng tôi dọn dẹp và tiếp tục lên đường. Trời càng khuya càng khó đi. Cả nhóm chưa kịp hỏi tên chủ nhà thì đã phải cảm ơn và chào tạm biệt. 7 giờ 30 chúng tôi tiếp tục di chuyển ra xã Tà Năng. Trời đã hết cơn mưa, con đường có phần khô ráo hơn lúc chiều nhưng vẫn còn nhiều đoạn lầy lội, trơn trượt. Việc di chuyển vào trời tối phải sử dụng đèn pin khó khăn rất nhiều. 8 giờ 30 cả nhóm đến được con đường lớn thuộc xã Tà Năng. Lúc này cũng bắt đầu có sóng điện thoại trở lại. Chúng tôi liên lạc được xe máy cày của người dân địa phương để chở ra đường liên xã. Rồi xe máy cày cũng đến, mọi người mừng rỡ, vỡ òa như được giải cứu. Chúng tôi không phải đi bộ trên con đường đêm trơn trượt nữa. Xe máy cày chở chúng tôi hơn 3 km đường đất với giá 200.000 đồng. Xe máy cày chở cả nhóm di chuyển, tiếng máy ồn ồn, trời tối như mực. Cả nhóm cũng hát vang bài hát nối vòng tay lớn. Tay nói lại biên xa, ta đi vòng tay lớn mãi để nối sơn hà. Mực đất bao la, anh em ta về, đường nhau mực như bao áp quay cuồng trời rộng. Còn ta đắm nối lại một vòng Việt Nam. Trong mỗi người ai cũng có một cảm xúc riêng, nhưng có lẽ ai cũng cảm thấy vui sướng. Xe máy cày đưa chúng tôi đi đến đường liên xã. Xe của người bạn của một thành viên trong nhóm đến đón chúng tôi trên đường quốc lộ để đón xe trở về thành phố. Hành trình Phan Dũng Tà Năng kết thúc. Cả nhóm Phượt TV đã vượt qua nhiều cung bậc cảm xúc, nhiều kỷ niệm khó quên ở cung đường được nhiều người bình chọn là đẹp nhất Việt Nam.
Đây mới đúng là đoạn đường tôi muốn đi. Phượt TV sẽ tiếp tục lên đường, mang đến cho các bạn nhiều hành trình về những cung đường của mọi miền đất nước.